Mới mua cái tụ thì cái tụ này là 5.000, còn đây là thấy quảng cáo là đây là tụ riêng luôn, gốc luôn. Mình thì cũng không tin là Nga mà tới bây giờ vẫn còn làm cái này nè. Cái y chang BM nè, y chang hết, đều 400V, có 0,34 ôm thôi, 0,34 chưa được nửa ôm, 0,34 ôm. Tụ của Nga, tụ này gốc là bên phe của phe Liên Xô. Thì đo cái điện trở là đo điện trở thì cái điện trở nào mà nó nhỏ thì nó sẽ ít nóng hơn. Nó ít nóng thì nó ít nóng thì cái lớp cách nhiệt là nhựa nhựa poly á. Nhựa poly nó sẽ bền hơn, nó bền hơn thì đơn giản thôi. Nếu mà nó còn cái lớp nhựa thì nó còn là tụ điện, còn mà nó hư cái lớp nhựa là không còn tụ điện nữa. Khi mà cái giá trị tụ điện mà giá trị điện dung mà nó giảm á, là quạt nó sẽ quay chậm. Nên là khi mình mới mua là tụ nào cũng 20, tụ nào cũng nhanh, nhưng mà xài về lâu thì nó cái tụ giảm, cái tụ điện trở cao nó sẽ mau tàn hơn. 0,33 luôn, là hai tụ này là một cái 10.000 với một cái 5.000, đều 0,33. Mới sạc cái 1,8 ôm là cái tụ mà 1 mi nè. Cái tụ này con vậy chứ đi dở lắm. Tụ 1 mi này là tôi kia rồi tôi làm là mấy cái quạt á, là cứ tắt mở quạt á là nó bị lủng mấy cái luôn, nổ á, lủng mấy cái luôn. Thì tôi đoán là dòng không lớn đâu, mà chủ yếu là cái 400V này không đúng, nó không chịu nổi được 400V. Điện mình 220V, nhưng mà cái cuộn đề á, cái điện áp mà nó nằm ở trên cái quạt đó là khoảng 380 được. Nên khi mình tắt mở là bị sốc điện á, điện nó lớn lắm. Thì cái giai đoạn mà điện lớn nó rất là nhanh, nó cỡ mili giây thôi, nhưng mà những cái tụ mà bèo là nó bị nổ liền. Lúc đầu thì tôi tưởng là chắc hên thôi, xui gì đó, xui nổ một hai cái thôi, ai về nổ tới ba bốn cái. Cái loại này con vậy chứ 400V là không có bền. Sẵn là mới sạc cái pin lại 12V á, rồi đo lại cái tụ dầu luôn đó, 12V rưỡi luôn nè, 1,2 ôm. Sẵn sạc lại đây, đo lại. Ồ, nó đo lại 1,1 ôm, chừng 1,1 ôm. Thì cái tụ này là nó 450V nè, nhưng mà dòng nó đây nó nhỏ nè, 0,2 mấy à. Thì bây giờ nếu mà niềm tin là hy vọng là cái này tụ dầu vỏ nhôm á, nó là vỏ nhôm mà ở trong nó là dầu, nên là khi mà nó nóng là nó không nóng, khi mà có sức nóng là nó thoát ra ngoài liền thì nó sẽ bền. Nhưng mà tôi không yên tâm với cái kiểu như vậy. Bây giờ là nếu mà dòng quạt mình 0,28 là phải mua gấp đôi, đó mới yên tâm. Thì hiện nay là có cái loại mà tụ đe giòn á, là tụ Hàn Quốc, nhưng mà tôi chưa mua, cũng công nghệ Hàn Quốc luôn, tới 25.000 cái. Nhưng mà tôi dòm thấy cái số này nè, thấy nó nhòe nhòe. Cái số đây, cái số của cái tụ đó là nó nhòe nhòe, nên không biết phải đồ dởm đồ thiệt không để mua. Tăng phân dân nói chung là giờ là tôi vẫn theo cái hướng này. Cái hướng này tức là mua 4 cái tụ này nè, 4 cái tụ là 20 rồi mình nói song song nói tiếp, rồi vậy là chắc cú nhất. Đây cái này là mình nói tiếp nè, 2 dây nói tiếp, 2 dây này nói tiếp. Đây là 2 cặp nói tiếp, đây là 2 cặp nói tiếp nè. Đó. Nói tiếp 2 cặp. Rồi đây 4 con. 4 con là một cặp, đây là mình nói tiếp, đem nói tiếp, sau đó mình mắc song song 2 cặp nói tiếp là nó như cũ. Khi mình nói tiếp tụ điện là khi mình nói tiếp là giá trị tụ nó sẽ giảm, nhưng mà điện thế chịu đựng nó sẽ tăng lên. Giả sử như nguyên hệ này 400V đi, thì mỗi một con tụ nó chỉ còn 200V thôi, nó đi xuống, nó giảm một nửa. Như vậy là công suất tiêu tán ở trên cái tụ nó sẽ giảm đi một nửa, và nó sẽ bền hơn. 20 20 mà 0,3 ôm, nhưng mình làm như vậy là điện thế trên mỗi tụ là chỉ còn một nửa, thì cái sức nóng của nó sẽ còn một nửa. Có một lần là tôi coi trên một cái anh này thì uy tín nha, nhưng mà anh nói thì cái tụ không hư nhưng mà tụ nào cũng hư hết. Tại chưa có đo, và khi mà con xài một số quạt á,
Xong có cái máy đo nhiệt độ đo trong cái là cho nó chính xác á, chứ mình rờ là biết, rờ vô nó nóng tụ ấm tụ là biết. Cái này là bằng nhựa không mà nó ấm lên một cái là tiêu. Ở trong cái lớp nhựa ni lông trong nó mỏng vậy lắm, thà nó nóng lên là nó hư à.